tuổi đời hơn 100 năm. Là nơi sinh sống của 7 thế hệ. Ngôi nhà Việt cổ từng là nơi sinh sống của 7 thế hệ. Không tập trung số lượng lớn như ở làng cổ Đường Lâm, nhưng rải rác nhiều nơi thuộc đồng bằng Bắc Bộ vẫn có những ngôi nhà cổ có tuổi đời lên tới hàng trăm năm và từng là nơi sinh sống của nhiều thế hệ. Sau lưng tôi chính là một trong số những ngôi nhà như thế. Ngôi nhà cổ này của gia đình ông Đào Văn Quyển, xã Cao Viên, Thanh Oai, Hà Nội. Giống như rất nhiều những ngôi nhà cổ khác, tuổi đời của ngôi nhà cổ này chỉ có thể được xác định một cách tương đối qua những lời kể truyền miệng. Căn nhà này nếu như tôi không được rõ cụ thể, nhưng mà theo các cụ nói là xây vào khoảng những năm 1915. Từ thời tôi gọi bằng cụ làm để làm nhà tiếp khách. Làm nhà tiếp khách, lúc đó cụ cũng làm lý trưởng. Cho đến lúc này là đã được 7 thế hệ. Là một ngôi nhà của lý trưởng thời thuộc địa Phong Kiến, nên dễ hiểu là so với những ngôi nhà khác được xây dựng cùng thời, ngôi nhà này có quy mô lớn hơn hẳn. Lúc đó mà xây được cái nhà như thế này nó rộng, nó rộng rãi so với các cái nhà khác. Cụ thể là nếu nói về rộng thì trước đây không mấy ai làm cái nhà lòng rộng 5 mét, 5m7 và gian rộng 2m4. Đa số chỉ là gian rộng 2 mét và đồng thời gian lòng rộng chỉ khoảng độ 4 mét, già 4 mét là cùng. Nhưng riêng cái này là rộng 5m7, gian rộng 2m4. Cùng với quy mô lớn, vật liệu được tạo nên ngôi nhà cũng được lựa chọn một cách tương đối kỹ lưỡng. Cột, kèo, dui, mè và toàn bộ cửa đều được làm từ gỗ mít, một loại gỗ có đặc tính khá dẻo, ít bị cong vênh, mối mọt. Đặc biệt, ngói để lợp ngôi nhà này là loại ngói có thể được coi là tốt nhất thời bấy giờ. Kết cấu thì nhà này đủ 24 cột gỗ. Chủ yếu là gỗ, xung quanh ở trong nhà chủ yếu là gỗ, còn có mỗi 3 bờ là xây gạch. Mà xây bằng gạch ong, chứ không phải là xây gạch, và một số gạch bìa. Cái ngói này cũng trông như giống vảy cá, nhưng mà nó dạng mũi hài. Mũi hài ạ. Rồi. Thì là nó trông nó đẹp hơn là các bây giờ. Trước đây ví dụ các cái đình chùa người ta hay dùng ngói đó, ngói một số các gia đình nhà dân khá mới nập ngói đó. Tức là cái ngói mũi hài đấy ạ. Ngói mũi. Dạ, vâng. Nó vì sao thế, giá thành nó đắt hay là vì lý do gì hả chú? Hay là nhân công nó tốn hay là như nào? Thứ nhất là giá thành nó đắt hơn, cái thứ hai nữa là hàng năm 10-15 năm là phải đảo lại, phải sửa lại, chứ không để nguyên thế được. Bởi vì nó mất thời gian, mình lâu ngày nó xô, nó không như ngói kia là nó vào các cái khung ở bên dưới người ta buộc lại, nó chắc chắn. Ngói này nó chỉ xếp lên trên, sau cái thời gian 5 tháng là nó sẽ trôi dần, cho nên là 10-10 năm sau là phải làm lại nữa, phải thợ làm lại. Thế thì cháu thấy như thế thì nó sẽ có nhiều yếu điểm hơn so với những cái nó không phải là ưu điểm mà nó là nhược điểm đấy chứ, sao lại giá thành nó lại đắt và lại tốn công như thế mà lại xây dựng. Thế nhưng mà bây giờ này, ngày trước thì không có điện, thì bây giờ nếu mà thời mùa hè thì nó lại rất nóng, mà nợp cái ngói này nó dày hơn, thế nó lại rất mát. Thế nên bác vào thấy mùa hè như bây giờ là thấy vào thấy nó mát, không có điều hòa, không có cái gì cả, mà tại sao nó vẫn mát. Đấy, nó hơn ở cái chỗ cái kia nó mỏng hơn, là nó ví dụ như cái tôn ấy, mà cái tôn mà có cái nước xốp chống lạnh thì sẽ mát hơn. Vậy cái này nó gần như thế. So với những vật liệu khác, vật liệu tạo nên bức vách ngăn này lại khá bình dân, chủ yếu là từ vôi, rơm và tre. Nhưng có vẻ như thứ vật liệu bình dân ấy lại có độ bền ít nhiều vượt trội hơn so với những vật liệu được coi là đặc quyền của giới thượng lưu phong kiến. Nó chính là một trong số những phần được bảo lưu nguyên vẹn nhất. Những phần khác, sau quãng thời gian dài sử dụng, đã ít nhiều bị xuống cấp. Các thế hệ sở hữu ngôi nhà này đã phải nhiều lần tân trang sửa chữa, thay thế các chi tiết cũ hỏng. Dù vậy, về cơ bản, ngôi nhà vẫn giữ được bộ khung và hình hài ban đầu.
Như vậy là sửa 2 lần, tu sửa 2 lần. Một lần vào năm 1974 và năm 2001. Những cái gì mà hỏng thì là kém thì sửa thay thôi, chứ không thay đổi mẫu mã gì cả. Hiện trạng là còn thay mất 6 cái cột gỗ. Đây là chuyển thành cột xi măng. Rồi còn gần như là vẫn còn nguyên, cột còn nguyên, lúc này còn đúng 18 cái cột gỗ xuống dưới đấy. Dui thì có một số thay đổi, một số những cái nào mà trông trên mái mà nó mới là thay đổi, còn không vẫn là cũ. Còn hoành cũng là một số cái, những cái nào mà cũ là tròn, một cái là mới thay là vuông. Đấy, nó thay đổi nó khác nhau, nó rõ như thế. Cái nào mà vuông thì là thay đổi mới. Ngói ở trên thì vẫn nguyên bản được, bây giờ chỉ còn ra một nửa là ngói cũ, còn cũng là mỗi lần khoảng 10 đến 15 năm là phải thay đổi, phải nợp lại thì phải mua thêm bổ sung, phải bổ sung thêm. Thì bây giờ chỉ còn khoảng già nửa là ngói cũ nguyên bản, còn một số chủ yếu ở mái sau là thay lại. Giống như những thế hệ trước, ông Quyển luôn mong muốn bảo lưu, giữ gìn ngôi nhà hiếm có này. Để thực hiện được việc đó, ông Quyển và những người con cũng đã có những kế hoạch cụ thể chi tiết. Đến các đời sau thì không biết, mà chắc chắn đến đời tôi và con tôi thì có lẽ còn phải giữ. Và gần như nhà làm cái nhà gần như là trưởng chi họ, trưởng của một chi họ, chứ còn trưởng họ của tôi là chỗ khác, các cụ này ở chỗ khác. Chú giữ là vì nguyên nhân gì? Vì nhu cầu sử dụng hay là vì giá trị tinh thần của nó? Thực ra là cái ngôi nhà này, thực ra lúc này là ở làng, ở cái xã đây nó chỉ còn 1-2 ngôi nhà này. Thứ hai là gia đình cũng có điều kiện chưa muốn thay đổi. Còn một số gia đình mà vào cái hoàn cảnh thì tất nhiên nếu đông con phải chia sẻ ra. Cái đây thì chưa đến mức độ đông lắm, phải chia sẻ ra thì nó muốn giữ lại. Và quyết tâm của gia đình cũng như là đời ông bố tôi là muốn để giữ lại, để làm một cái nhà nó khác mọi người một chút. Thì sau này nếu có thì tất cả các con cháu là phải làm sao tự mà lo những cái chỗ ở, còn cái chỗ này là không thể chia ra được. Và sau này sẽ có kiểu dạng như là giao bàn giao lại, là ngôi nhà sẽ để lại là chung, chứ không có được ai chia ra trong cái khuôn viên khoảng chừng 500 mét này. Thông qua những hình ảnh về ngôi nhà cổ có tuổi đời hơn 100 năm mà các bạn vừa xem, Vietstory muốn gửi đi một thông điệp, đó là hãy luôn trân trọng và giữ gìn nơi mình đang sống, vì rằng điều đó rất có thể sẽ có ích cho những thế hệ sau.